Nếu bạn cúi đầu, thấy một bé con đang ngồi trước mặt, thì đừng hoảng nhé, nó chỉ muốn hỏi bạn có gì ngon không thôi. Bạn bèn đưa cho nó một chiếc lá. Ai ngờ cậu nhóc ăn ngon lành luôn. Ăn xong còn cười tít mắt nhìn bạn như muốn nói, ngon quá, còn nữa không? Đây chính là chuột tối cung cơ, sống ở Tây Nam nước Úc. Vì khóe miệng lúc nào cũng như đang cười, nên được mệnh danh là động vật hạnh phúc nhất thế giới. Chỉ cần ở cạnh nó một lúc, khóe miệng bạn cũng tự cong lên, tâm trạng cũng vui hẳn theo. Điều đáng yêu là nó chẳng sợ người, mà còn cực kỳ quấn người, thậm chí còn thích liếm bạn nữa. Đừng lo nhé, nó chỉ đang liếm mồ hôi trên da để bổ sung mùi khoáng. Bị du khách chụp hình nhiều quá, giờ nó còn biết tự tìm góc máy, vừa ăn vừa nhìn vào ống kính, làm Fuji view chắc nổi như cồn. Nhưng khi dẫn con mà gặp kẻ săn mồi, nó sẽ không ngần ngại thả con xuống, rồi tranh thủ bỏ chạy. Đúng là còn mẹ là còn tất cả, miễn còn sống thì còn cơ hội sinh thêm.